Từ một ngôi sao mạng trở thành nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 1995, sự nổi tiếng nhanh chóng của Bạch Lộc luôn bị lu mờ bởi những tranh cãi không ngừng. Từ một người nổi tiếng trên mạng trở thành ngôi sao hàng đầu, Bạch Lộc đã có màn trở lại ngoạn mục với các bộ phim truyền hình như Huyền Thoại, Chu Sinh Nga Cổ và Đêm Dài. Nhưng cô cũng rơi vào tình thế khó xử thường gặp của các nữ diễn viên trẻ nổi tiếng trong ngành giải trí Trung Quốc. Càng nổi tiếng, cô càng phải đối mặt với nhiều chỉ trích. Tuy nhiên, bằng sự tận tâm, năng suất làm việc cao và kỹ năng diễn xuất vững chắc, cô đã chứng minh rằng tranh cãi có thể đi kèm với sự nổi tiếng. Nhưng điều thực sự giúp một người tiến xa chính là công sức và tài năng của họ. Trong số các nữ diễn viên sinh năm 1990 hiện nay, Bạch Lộc chắc chắn là người nổi tiếng nhất, được bàn tán nhiều nhất và cũng gây nhiều tranh cãi nhất. Từ những ngày đầu nổi tiếng trên mạng cho đến khi vươn lên đỉnh cao với các bộ phim truyền hình như Huyền Thoại, Chu Sinh Nga Cổ và Đêm Dài, sự nghiệp của cô đã thăng tiến vượt bậc, nhưng những tranh cãi xung quanh cô thì chưa bao giờ chấm dứt. Một số người thích sự chân thật và giản dị của cô ấy, trong khi những người khác chỉ trích lời nói, hành động, kỹ năng diễn xuất và những scandal liên tục của cô ấy. Một số người cho rằng cô ấy chăm chỉ và sáng suốt, trong khi những người khác tin rằng cô ấy nổi tiếng quá nhanh và gây nhiều tranh cãi. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng bất chấp những thăng trầm trong dư luận, Bạch Lộ vẫn luôn giữ vững vị trí dẫn đầu về lưu lượng truy cập, dẫn đầu về nguồn lực, độ nổi tiếng và danh vọng. Những tranh cãi xung quanh cô thực chất phản ánh tình cảnh thường gặp của nhiều nữ diễn viên trẻ nổi tiếng trong ngành giải trí Trung Quốc. Những tranh cãi ban đầu xoay quanh cách dùng từ của cô trong các buổi phát trực tiếp và phỏng vấn đã khiến cô bị gắn mác thiếu tế nhị. Những tin đồn tình cảm thường xuyên xuất phát từ việc hợp tác với các nam diễn viên liên tục gây xôn xao trên mạng xã hội. Và ngay cả những lời đính chính liên tục từ phía công ty quản lý cũng không thể hoàn toàn dập tắt được những lời đồn đoán. Phong cách diễn xuất của cô trong các bộ phim cổ trang thường được khán giả bàn luận về biểu cảm khuôn mặt, lời thoại và kỹ năng diễn xuất, thậm chí một mô tả nhân vật đơn giản cũng có thể bị phóng đại và hiểu sai do lỗi chính tả. Dù vậy, Bạch Lộc vẫn là một nữ diễn viên chuyên nghiệp, năng suất và hàng đầu được công nhận trong ngành. Sự sẵn sàng chịu đựng khó khăn trên phim trường, khả năng xây dựng nhân vật xuất sắc, hình ảnh công chúng vững chắc và sức hút ổn định đối với khán giả là những nền tảng giúp cô tiếp tục nổi tiếng bất chấp những tranh cãi. Cô không có xuất thân quyền lực, cô tự khẳng định mình hoàn toàn thông qua công việc. Cô có tính cách thẳng thắn và không giỏi giả tạo, điều này khiến những khuyết điểm của cô dễ bị phóng đại hơn trên màn ảnh. Là một ngôi sao hàng đầu, mọi hành động của cô đều bị soi xét kỹ lưỡng, ngay cả những điều nhỏ nhặt nhất cũng bị phân tích không ngừng. Trong làng phim truyền hình người lớn chẳng có ông già Noel nào cả, tất cả chỉ xoay quanh ngoại hình, may mắn hay sự chân thành. Trừ Tà đã bị bộ phim Tinh dị thời nhà Đường của Bạch Lộc cướp mất vị trí thứ 3. Phim mới của Hoàng Tĩnh Vũ thiếu logic, trong khi câu chuyện tình yêu nghèo khó của Trần Phi Vũ lại gây sốt với những khoảnh khắc ấm áp. Thế hệ khán giả này đang bỏ phiếu bằng điều khiển từ xa, không cần những thứ ngọt ngào giả tạo, chỉ cần một trái tim chân thành tỏa sáng hơn cả kim cương ngoài đời thực. Ai mà ngờ được rằng khi tôi thức dậy vào sáng ngày 27 tháng 2, dữ liệu từ Lighthouse Pro Edition lại giáng một cú tát mạnh vào thị trường phim truyền hình Trung Quốc gần đây. Bộ phim Eliminating Evil bất ngờ tụt hạng từ vị trí cao nhất xuống vị trí thứ 3, với lượng người xem giảm xuống chỉ còn 4,31 triệu. Cảm giác này giống như đang xem một con ngựa đen đầy triển vọng phi nước đại, rồi đột nhiên bị nữ quan điên Bạch Lục chặn đường. Thị trường phim truyền hình trong nước hiện nay thực sự là nơi không có ông già Noel trong thế giới người lớn, và bạn phải tự mình chiến đấu cho mọi thứ, hoặc là dựa vào ngoại hình, hoặc dựa vào may mắn, hoặc dựa vào sự chân thành quý giá. Thôi, đừng bàn về việc Bạch Lỗ mang kiếm nhà Đường và tạo nên kịch tính thời nhà Đường nữa. Trước tiên, tôi phải than phiền về bộ phim Thời gian bay của Hoàng Tĩnh Vũ và Quan Tiểu Đồng, nếu không thì tôi thực sự không thể nguôi ngoai cơn giận dồn nén sáng nay. Tôi đã cố gắng xem đến tập 13, và cảm giác như chỉ số IQ của mình đang bị kéo lê trong một vũng lầy, nó gần như vô lý. Tôi thà đốt tiền giấy cho họ còn hơn. Sao chương trình này dám lợi dụng vỏ bọc, phong cách cổ điển để bán thứ đồ ngọt công nghiệp? Việc xây dựng nhân vật nam chính theo kiểu đẹp trai, mạnh mẽ và bi kịch lại không hề khiến anh ta trông bi kịch chút nào. Thay vào đó, sự vụng về tràn ngập trên màn ảnh, đặc biệt là cảnh anh ta tát sếp ngay khi ông ta vừa xuất hiện. Liệu biên kịch có đang sống trong một thế giới khép kín? Sự ủy mị thiếu logic này, cộng thêm nhạc nền không thể tắt như vòi nước, thậm chí còn xến hơn cả món thịt lợn kho ninh như cả nửa ngày trong dịp Tết Nguyên đán. Ngay cả một cặp đôi cao giáo, trẻ trung và năng động như Hoàng Dinh Ghi Hưu và Quan Xeo Thông cũng sẽ bất lực nếu rơi vào cạm bẫy kịch bản kiểu này. Nếu bạn chưa xem, làm ơn đừng xem bộ phim này. Chỉ để xem một cảnh khóc lóc về cái chết của bà ngoại thì không đáng để xem quá 10 tập. Nếu bạn xem lại Tình yêu thời thơ X, sự tương phản sẽ trở nên rõ ràng. Lần này, cách tiếp cận của Chen Phơ Hưu và Sun Chiên tinh tế và kín đáo hơn. Bộ phim này đứng thứ 2 với 4,671 triệu lượt xem.
Nó không dựa vào cốt truyện về một ông trùm quyền lực mà tập trung vào việc một đồng xu nhỏ bé có thể mang lại sự ấm áp như thế nào trong thời điểm khó khăn. Trước đây chúng ta thường nghĩ rằng các diễn viên nổi tiếng sẽ làm giảm sức hút của phim trong các bộ phim truyền hình hiện thực, nhưng lần này chúng ta phải nói rằng phim hay đến bất ngờ. Sổ phác thảo của Phang Muyang, thứ mà anh gần như không bao giờ rời xa, và sự tập trung cao độ của Fanny khi lên kế hoạch cho bản thân dưới ánh đèn. Những chi tiết tưởng chừng như không đáng kể này trong cuộc sống lại trở thành những món rau muối chua điện tử hấp dẫn đối với người xem. Việc có một nam chính và một nữ chính thông minh, giỏi ăn nói thực sự có thể làm cho cốt truyện trở nên sống động. Đây là kiểu thời xưa mà chúng ta hoài niệm khi chúng ta nghèo, nhưng sự chân thành của chúng ta tỏa sáng hơn cả kim cương. Mặt khác, liệu việc loại bỏ cái ác chỉ đứng thứ ba có thực sự là không công bằng? Tôi nghĩ một phần là do sự cạnh tranh cùng thời điểm quá khốc liệt, và một phần là do bộ phim này quá ngắn gọn và xúc tích. Những nữ diễn viên như Nhân Tỷ Hy giống như những sát thủ chuyên nghiệp sở hữu siêu năng lực. Cô ấy không cần quần áo đẹp, ngay cả khi chỉ ngồi đó lẩm bẩm một mình, bạn cũng cảm nhận được đó chính là cuộc sống. Điểm nhấn xuất sắc nhất là cách biên kịch xử lý động cơ, tạo dựng tên tuổi cho bản thân của nữ chính. Thông thường, các nhân vật chính được miêu tả là đức hạnh và chính trực thường hô vang những khẩu hiệu hùng hồn, nhưng cô ấy thẳng thắn tuyên bố, tôi muốn con tôi được đi học ở thành phố, và việc đệ đơn kiện lớn là lý do của tôi. Khoảnh khắc ấy, một con người bằng xương bằng thịt chứ không phải một nhân vật anh hùng trên giấy, đã hiện hữu. Tuy nhiên, các nhân vật phản diện trong bộ phim này được khắc họa quá xuất sắc. Điều này là con dao hai lưỡi về mặt logic sáng tạo và dễ khiến khán giả mất tập trung vào lực lượng cảnh sát. Ngay cả với sự hiện diện mạnh mẽ của Jen Sushi, đôi khi cốt truyện trở nên hơi rối rắm trong cấu trúc chặt chẽ của 16 tập phim do tập trung vào sự đen tối của nhân vật phản diện. Khi nói đến sức hút, diễn xuất của Bạch Lục trong Bí ẩn cung điện nhà đường, Sương mù xanh và gió, quả thực là chìa khóa thành công hiện nay. Với 5,024 triệu lượt xem mỗi ngày, bộ phim này không chỉ giữ vững vị trí dẫn đầu mà còn gợi lại cảm giác huy hoàng và kỳ ảo của triều đại nhà đường đã mất từ lâu. Với kiểu tóc đuôi ngựa cao, trang phục đen và thanh kiếm đường thanh thoát, nữ điệp viên 007 thời nhà đường chắc chắn đã thu hút nhiều người muốn thấy một nữ chính xây dựng sự nghiệp của mình. Ngược lại, nhiều bộ phim truyền hình tuyên bố có nữ chính mạnh mẽ nhưng thực chất lại quá chú trọng vào chuyện tình cảm. Bộ phim này, mặt khác, hiện đang ưu tiên sự phát triển sự nghiệp, còn chuyện tình cảm thì để mặc cho số phận quyết định, tạo nên một trải nghiệm xem phim nhanh chóng và thú vị. Ngoài ra, việc tạo ra bầu không khí kinh dị theo phong cách Trung Hoa, chẳng hạn như Cô dâu ma và Hoa hồng máu trên tường, thực sự thể hiện sự đầu tư đáng kể vào tính thẩm mỹ nghe nhìn. Ngày nay, khán giả rất khó tính, ngay cả một tác phẩm kém chất lượng nhỏ nhất cũng có thể bị chụp màn hình và phân tích để tìm ra hàng trăm lỗi để chỉ trích. Dĩ nhiên, lượng dữ liệu lớn không nhất thiết đồng nghĩa với danh tiếng không thể bị lung lay. Hãy xem What Kind of Conduct, loại hành vi nào, nó có hơn 3,32 triệu lượt xem, nhưng các đánh giá trực tuyến lại cực kỳ trái chiều. Wang Churan và Cheng Lei undeniably đẹp trai đẹp gái, nhưng trong mắt nhiều khán giả, bộ phim này giống như việc gắn hàng trăm chiếc kẹp tóc đắt tiền lên đầu họ cùng một lúc, khiến mắt họ mỏi như sau khi xem một lúc. Điều khó chịu nhất là, để thúc đẩy cốt truyện, các cung nữ và học sinh bị giết chết như thể họ chỉ là vật phẩm dùng một lần để làm nổi bật sự thay đổi tâm lý của nhân vật chính. Nếu một đạo diễn chỉ muốn đánh lừa khán giả bằng những cảnh quay tầm thường và những tình tiết bất ngờ hoàn toàn dựa vào lời thoại, thì có lẽ tất cả những gì còn lại chỉ là hai khuôn mặt đang tuyệt vọng cố gắng bám trụ. Tôi luôn cảm thấy rằng bảng xếp hạng hiện tại thực chất là một trò chơi vô hình do khán giả điều khiển từ xa. Tại sao đôi khi chúng ta lại thích xem những bộ phim tình cảm cổ trang đơn giản hơn là những bộ phim thần thoại giả tưởng đầy hiệu ứng đặc biệt? Có lẽ đó là bởi vì trong xã hội phát triển nhanh chóng này, chúng ta ngày càng hiểu rằng câu nói chỉ cần chăm chỉ, bạn có thể đạt đến đỉnh cao chỉ là chuyện cổ tích, trong khi việc tìm lại sự chân thành đã mất trong một câu chuyện cảm động lại trở thành một phép màu nhỏ trong cuộc sống thực. Sự thay đổi lớn trong bảng xếp hạng này nói lên rất nhiều điều. Những diễn viên như Nhân Tú đang dần được thị trường đón nhận, và dù tụt xuống vị trí thứ 3, cô vẫn giữ được phẩm giá. Những người có gu thẩm mỹ như Bạch Lục đã tìm ra giải pháp tối ưu trong lĩnh vực của mình. Còn đối với những chương trình được gọi là có lượng người xem cao, sản xuất công phu, nếu họ vẫn không chịu sử dụng trí óc và chỉ tập trung vào những cảnh tình cảm vô nghĩa, thì họ chỉ có thể chờ đợi để bị loại bỏ mà thôi. Có người cho rằng đó là quy luật của ngành giải trí Trung Quốc, càng nổi tiếng, càng bị chỉ trích, càng được yêu thích, càng thu hút nhiều tranh cãi. Kinh nghiệm của Bạch Lộc minh họa hoàn hảo điều này, từ một người nổi tiếng trên mạng trở thành diễn viên, từ một người vô danh trở thành một nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 90, hành trình của cô không hề suôn sẻ, nhưng lại vô cùng ổn định. Sự nổi tiếng có thể đi kèm với những tranh cãi, nhưng điều thực sự giúp một diễn viên tiến xa là tài năng, diễn xuất và sự công nhận của khán giả. Liệu Bạch Lộc có thể gạt bỏ những tranh cãi và khẳng định vị thế của mình như một nữ diễn viên được kính trọng với những vai diễn ấn tượng hơn nữa? Chúng ta hãy cùng chờ xem.
Bye.